好，谢谢你祝福。好。Hi everyone, chào quý vị. How are you tonight? Tối nay quý vị ra sao? Does anyone have any questions? This is the third week of our Chanchi, tuần thứ 3 của cái thiền thất. Có ai có cái thắc mắc hay có câu hỏi gì không? Yes. Oh, that's Anna right there. She's moving to her house. Cô Anna nó mới mua nhà. How's it moving? Crazy experience? No? It's hard. Buying is hard. Selling is hard. Buying is hard. Moving the mom's house is hard. Moving out is hard. Moving is hard. Life is overwhelming, isn't it? Really? What happened? Too much fighting? No? Too busy and tired? Let's see. Này nói là tôi ở Auckland 10 năm mà tôi phải chia chung một cái phòng, mỗi phòng phải chia chung. Alright, I hope it passes. Okay. Well, when you meditate, khi quý vị thiền, at the initial phases, lúc đầu đó, it happens to all of us, tất cả mọi người qua cái giai đoạn này. The phase is where you have what is called unskilled thoughts, những cái tư tưởng gọi là những tư tưởng thô hoặc là thiếu khéo léo nó khởi lên. What are those types of thoughts? Inevitably, you sit down and these things will pop up. Ngồi xuống tự động mấy cái tư tưởng nó khởi lên. The pops are the thoughts of sensuality, tưởng về những cái khoái lạc. Yes or no? Sensuality. Yes, somebody's nodding his head vigorously. Yes, too. Sensuality is commonplace. These thoughts of about sensual pleasures, những cái khoái lạc thông thường của cuộc đời, And then there's another type of thought of anyone, ai biết không? Sensuality and that desire is right there. Sensuality is thoughts of desire. You want this, you want that. Okay, you want what do you want to have for lunch? You want to have for a New Year's party. Where do you plan to go? Sắp đầu năm rồi, sắp đi party ở đâu? Muốn ăn cái gì? Okay, and so on. So those thoughts of desires proliferate when you sit down. Một khi ngồi thiền, tư tưởng nó tham dục, the desires and love, they proliferate. Yes, okay, it's commonplace. Yes.
sweet desire. What is higher form of desire? Is there a low form of desire? What kind of desires? Những cái loại tham dục nào? Usually in Buddhism there are 5 categories of desires. What are those 5? Thường thường bên trong Phật giáo mình chia ra những cái tham dục có 5 cái loại dục. What are those 5? Does anyone know? All right, very good. First of all, desire for fame. Desire for fame, muốn nổi tiếng. You want people to know of you. You know, today at lunch, I was shown of a ex-colleague of mine. Điều này ngưỡng trưa thì có người đó tới cho thầy coi cái hình trong cái on phone, smartphone of cái người đứng trên cái đồng tu thầy. And it has been like 20 years ago, gần 20 năm rồi. And he showed him, and I'm shocked how much he's changed. Bây giờ 20 năm rồi nhìn lại mới thấy he aged quite a bit, gained quite a bit of weight. Bây giờ 20 năm rồi mặt nó già ra, và người nó mập ra. And I always knew that he could not meditate. Hồi trước 20 năm trước thì biết ông này thiền không nổi rồi. And now with the fame and the wear and tear of age, and with so many disciples hanging on to you, bây giờ lớn tuổi rồi, vừa lớn tuổi không thiền được, mà còn he really had no real meditation skills. He talks about it. Không có biết thiền, mà chỉ nói về thiền thôi. Okay, so talk. Okay, ông thầy thiền sư có những 2 loại thiền sư, 2 kinds of Chan masters, the one who talk and the ones who don't. Thì chơi 2 loại là một loại nói nhiều dễ sợ, có loại không nói gì hết, ngồi im lặng. The Chan master system the whole time, you can't get anything out of him. Why is that? Những người thiền sư ngồi im tiếng nhất gì không nói được, vậy tại sao? Nói là một cái lậu, because talking is an outflow form. Therefore, they don't like to talk. You sit there, you build all chi in your tummy. Nhưng ngồi thiền đó, khí nó tù lại cái đăng điền. When you talk, it comes out. Nói chuyện, nó toát ra. Okay? So that's why the Chan masters, they don't like to talk. They get the students to talk in the future. Trong tương lai, những cái ông thiền sư sẽ bị học trò nói chuyện. We train them to talk for us. All right. So the one Chan master doesn't talk, and one Chan master keeps on talking about, this and talk about that, showing off the knowledge. Người thích nói, người thiền sư thì có nhiều đại đa số, the majority of the Chan teachers like to talk. They talk. Okay, by anything. So I knew this colleague of mine could not meditate, and I knew that he only reads Chan books and researches them, but in terms of understanding the concept Chan, it doesn't. So it shows throughout the years. Okay, throughout the years, the more disciples you have, the more wear and tear it takes out on your body. Và quý vị biết không, nếu như cái gì mà không chịu thiền, it applies to all of us. You don't meditate throughout the years, okay? Not only the aging process, không phải chỉ là cái tuổi già mình không. The body decays. Two ways about it. Cái cơ thể mình nó càng ngày nó càng uể oải, nó càng ngày nó càng già cả. Okay, and you have it's only through meditation you are able to slow down that process. Nhiều khi cái chuyện bớt cái cảnh già nua đó. It slows down the process. This guy here, his problem is that he has a lot of disciples. Ông thầy này có nhiều đệ tử lắm. And it shows the wear and tear. Like he looks so tired. Thấy cái mặt nó yếu, cái sắc không có, sắc thần không có. You look at someone, you see how
their spiritual strength, cái thần, in people's eyes or people's presence. Okay. The other day I saw a foreign nun. I took a glance at her. I was more attracted to the dress than to the person. Anh kia thầy kể cái vị, thầy liếc qua thầy coi sư cô, thầy thấy áo quần đẹp, thầy liếc thấy áo quần đẹp, thầy chú ý được cái áo quần, thầy bị the only thing that draw my attention, not her spiritual strength. Cái thần nó yếu á, nothing drew and nothing intrigued me. Cái thần nó yếu, thành thầy thấy thèm, I didn't even bother looking at her face, không thèm nhìn mặt luôn nữa. Okay, and so this person, this colleague of mine here, he gets older. He doesn't do chant. He only talks about it. He can't meditate. He doesn't know how to continue to progress and do meditation. And with all the disciples he has, the more fame he has, okay, the heavier the beating he takes. So you age a lot faster. Cái gì biết không? Fame comes with a price. Cái danh tiếng, danh vọng nó có một cái trả giá rất là đắt. You know, you have your burden is much greater. Cái gánh nó nặng hơn nhiều. Yes. You get more fame. Yes. Without the desire, and then you don't get afflicted by it. You don't get over tested. What if you get famous and you don't get afflictions? Do you get older? Cái gì nếu như cái câu hỏi là mình có danh có tiếng mà mình không có bị phiền não bởi cái danh tiếng của mình có cách gì mình có già gì hơn là không? What do you think? Of course not. You get younger. Đương nhiên phải trẻ hơn. Yeah? Who doesn't age? Ai mà không già không? Tell me who doesn't age. The Buddha says, wishing for long life and usefulness forever is not possible. Đức Phật nói là muốn trường sinh bất lão là không bất khả đắc. It's not possible. You cannot have long life. You cannot have usefulness forever. No such thing is found in the youth. Không có gì ngoài là cái trẻ trung mãi hoài được hết. We all have to age. Part of life is to decay and die. Cuộc sống là phải chết. Young people, they don't care. They want to live life. Những người trẻ còn tham sống lắm. And you get older, you begin to say, oh my God, my not a wrinkle, not a gray hair. Mặt nó nhăn hơn tí nữa ha, tóc nó bạc thêm tí nữa. And then you say, and then you worry about it. Okay, so no, it's regardless. We all age, okay, and we all are dying slowly. It's a matter of slowing it down. You can't stop it. Okay, so the first desire is fame. Cái dục đầu tiên hết á là cái danh. Okay. The second desire, general desire that humans have is for food. Thứ nhì là thích ăn, thực, sử vụ, ẩm thực. So we like to eat. You know, we like to eat tacos. I love the tacos in Mexico City. They are one of the best I've ever tasted. Taco is not Taco Bell in Mexico City. Qua Mexico City thì thích taco vậy sợ nó ngon vậy sợ. And amazingly, when I was there a long time ago, there's so many Taco Bells. Toàn Taco Bell from everywhere. There was Taco Bells and McDonald's. So đó là toàn cũng McDonald's, Taco Bell không. And right in Mexico City, and they have the best tacos. I feel it's like the best tacos that I've ever tasted. The hygiene, you kind of wonder a little bit, but the best tacos are those stands by the street, you know, that where
when the woman goes crazy with the two hands, make tacos and we stand on our feet and eat the tacos. Có cái đứng ăn ngoài ăn hàng ở đường, ăn ngon vậy sao? Okay. So food, okay. Food is an endless desire for food. Đồ ăn mình không ngừng ăn đồ ăn hết này, đồ ăn khác. You know, this and then there is desire for sleep, ngủ. After you eat, you feel like sleeping. Muốn ăn nước bụng thì buồn ngủ. Yes? You didn't know that. Quý vị biết cái này. For us left home people, những người xuất gia như chúng tôi, in our program, especially the training program of Master Hoa created, nhất là những chương trình huấn luyện của Ngài Tịnh Hóa đó. We all have a craving for what? Sleep. You never guess. Chúng tôi thèm ngủ dễ sợ lắm. When you do Chan Chi, you know, around 10, 11 o'clock, it would be nice to sleep. Thiền thất tới khoảng chừng 10 giờ, 11 giờ ai cũng ngủ hết á, ai cũng buồn ngủ hết á. Okay. See, you don't understand this. It's just amazing. I heard so many of the new recruits from Master Hsuan Hua's program, and they all said, "Oh boy, I don't want anything. I don't want anything. I don't want food. I don't want anything. But I wish I had more sleep." Ai cũng không muốn gì hết, chỉ muốn ngủ được thêm một tí nữa thôi. It's just craving is so strong. Okay, so sleep is very, very important desire. Cái ngủ là cái rất là quan trọng. Okay, what else is there? What other desire is there? Wealth, very good. Wealth, tài. So you want, of course we all want wealth, don't we? Ai cũng muốn giàu hết, and we can't seem to have enough. Không ai như các bạn không đủ tiền hết. All right. And finally, desire for what happened to Tommy? Huh? What happened to Tommy? I haven't seen Tommy for like weeks now. Tommy, remember the old guy? No. He's a 73 and like 80 something. And first time I asked him about what kind of desire people have, he said sex. I never forget it. He just came, he was Catholic. Of course, we Buddhists don't do that. He first came and he liked chant so much. Ông Lê Ngọc Thiền, người Công giáo, người Ngọc Thiền thích quá, hỏi với mình nói về tham dục có gì nữa, đương nhiên tình dục rồi còn gì nữa. So anyway, sex is what? The ultimate desire for all of us. Cái tình dục là cái lòng tham này nó mạnh nhất. It's the most powerful desire there is for the humankind. Cái tình dục, cái lòng tham dục về cái tình dục này là không có cái gì nó mạnh bằng hết đó. You know that, right? We all know that, right? Okay, actually the Buddha said, Đức Phật nói, if the most powerful desire for the humans, for living beings is sexual desire. Đức Phật nói là cái tình dục là cái chuyện, nhưng mà cái tham dục này là cái tham dục mà mạnh nhất của cái chúng sanh. If there is another desire as strong, then you will never make it to Buddhahood. Đức Phật nói nếu có một cái tình dục, cái gì nào mà nó mạnh như vậy thì quý vị không thể nào thành Phật được. No, he says, if there is any desire as strong as sexual desire in anyone else, you cannot become a Buddha.
would be impossible for all of us to become Buddhas. So we're lucky we only have one sexual desire, one type, that one desire where we can't control ourselves. If there are two such desires, it's impossible to become a Buddha. Một cái loại tình dục đó không, tham dục đó không, mình là thành Phật đã khó khăn rồi. Còn một cái loại tham dục mình như mạnh bằng cái tình dục như vậy là cái gì á? Thứ hai nữa là chúng ta không thể nào tu được. It's impossible to cultivate. It's impossible to become a Buddha. Okay, any questions? Thắc mắc gì không? Yes. What desire exists? Other desires? No, of course not. The rumor that goes around, I want a Ferrari. Ferrari is not true at all. Câu hỏi có những cái tham dục nào khác không? Thì nó không có đâu. Người ta đồn nó thầy tham chiếc xe Ferrari màu đỏ, không có chuyện đó. All I want is another temple. Small, slightly bigger. Thì ra thầy chỉ muốn cái chùa khác nó lớn hơn cái xíu thôi. What do you think? Are there other desires? Come from like serial killers and the desire to damage. The what? Desire for what? Killing? Yeah, like the desire of the serial killers. Serial killers? Yeah. That's something. What do you think that is? Cái lòng mà muốn giết người là sao? Mấy người muốn giết người là sát nhân đó là sao? Muốn thích đi giết người. What type of desire is that? What? Sexual or wealth or fame. Sexual or wealth or fame. Usually like, there's a profession. Bosco, what is it? We have a professional in our ranks. Yes? Power, It's addiction of power. Also sexy. It's a killing, right? How about serial? Yeah, serial killer. Oh, I think it's power. Yeah, power. Bosco says power. For someone else, is sexual desire. I mean, how can you keep this? I don't see any sexual desire. You don't see any sexual desire in killing? Is there orgasm by seeing people die? It's a central question because sex is related to orgasm. I don't know. I will know. I don't know if you see people killing and feel orgasm, that could be recycled. Well, that is sick. Yeah, so you're killing sick. It is a different form of sickness, but it's not correlated like that. It's a mental illness. It's not really, yeah. It's a mental illness. Yeah. But I saw a lot of documentary about killers. Yes. And my hobbies are people interview killers. Yes. During time cheese, I imagine. Hỏi là cái người muốn giết người. It's just research for meditation. Of course, we understand it. China part, yes. And then if the killer is killing for having satisfaction for getting the power, I believe that the deep root is sex, because the human sexual desire, like men, like I think they're careful with it when they're overpowering women, and they're overpowering the victim. It's like a similar kind of Predatory aggression type of thing. so it's Bosco? killers, like No, he disagrees. No, I was thinking another thing already. Like, I was thinking about like, is there a way for us as Buddhists to help people suffer from addiction? Like, I know people addiction for money, addiction for sex, it's like, what is their desire to meditation? Are there any way we can help them overcome? It's these desires. It's overwhelming desires. Yes, it's like for drugs, it's addiction for sex, it's addiction for porn. Yes? All right. What's so funny? I don't understand what's so funny. Addiction for porn. What's so funny about it? Yes.
Yes or no? Người ta hỏi những cái loài mà ghiền nặng từ cái tình dục, ghiền tình dục. It's true. It's true. It turns out that according to the Buddhists, all desires return back to the one desire. Tất cả những cái theo cái quan niệm Phật giáo, tất cả những cái tham dục nó trở về lại một cái tham dục cuối cùng thôi. All originated from sexual desire. Okay, tất cả cái tham dục đó nó đều quay trở về với cái chuyện tham, cái tình dục hết đó. Okay, for example, because of sexual desire, you want to be famous. Tại vì mình muốn mình dùng tham chuyện tình dục là muốn nổi tiếng. So you have more choices, more people pay attention to us. Yes or no? I thought I was the only one. The first desire that came in us, the lowest level, the first desire that comes to mind is the sexual desire, and then it evolves, it morphs into different forms of desire. Thường thường khi mình có tình dục, có cái tham dục á, thường cái tham dục nó nguồn gốc của tất cả những tham dục á, là cái tham dục về cái tình dục, cái chuyện tình dục. Okay, it's no deeper level desire than sexual desire. Okay, so to like a red Ferrari, same thing as sexual desire. Thành người nào mà thích mà lái xe vẹt Ferrari màu đỏ đó cũng là tham dục. Okay, you like a big temple, it's also sexual desire. Remember, in theory, all go back to sexual desire. I don't know, of course. You have to ask the professionals. Okay, so are there all kind of desire? You can classify them all you want, but they all return to sexual desire. Và tất cả cái này đó nó đều trở về lại cái tham dục và cái tình dục hết. Okay. So that's at the course level. Đó là ở cái trình độ thô. There's also 5 kind of desires at the more subtle level. Và cái người mà có công phu tu, if your level of meditation practice is a little bit higher, then you have 5 kind of desires. So your desire can then be classified into 5 kind of desires. Lúc đó những cái tham dục quý vị có thể chia thành 5 cái loại tham dục. What are those? Who knows? Có ai biết không? Desire for blissful experience. Desire for what? Bliss. Bliss? Yeah, bliss. Not quite. Tham an lạc. What is it? Desire to become Buddha? No. A lot of people meditate and they don't want to become Buddha. Người muốn thiền, người ta không muốn trở thành Phật. Liberation you say not even that. It's more settled than that. Nó còn vi tế hơn nó nữa. Yes? Anyone? Power? No, không phải quyền lực, quyền thế. Become enlightened? Not quite. No, it's not love either. What is it? Anyone knows? Help other people? No. Oh, no. A lot of people when they meditate, absolutely not. I know now I'm not helping others because it doesn't pay. Những người ta thiền, ta thông minh mở cái phát huệ ra, ta nói mình khi mình rất là mình hiểu rồi, biết người ta không có lợi gì hết. Yes. Desire from knowledge. Not quite. Yes. Desire for wisdom.
Yeah, listen, no. Yes. Bliss, no. I cannot believe it. You don't know anything. Oh my God, you guys have been this for a long time. You don't even know anything. Oh my God, this is horrible. Yes, ma'am. Charity. No, là muốn làm từ thiện. That's the Catholic. It's not Buddhist. Người Công giáo là từ thiện. The Buddhists don't do charities. Okay, let's get it straight. I'm serious. Buddha, doesn't advocate charity over anything else. Buddha advocates cultivation to end suffering. Charity is only a minor portion of it. It's never about charity as a major part of your work. No. Cái Phật giáo mình không có, Đức Phật không chủ trương mình phải làm chuyện từ thiện. Từ thiện là tại vì cái tâm từ bi mình, chứ không phải là mình, cái đó là cái quan trọng nhất của trong cái việc tu hành chúng ta. Yes. He advocates, for example, you should do charity work if you wish to be born to the heavens. Nếu quý vị mà muốn sinh lên cõi trời nên làm chuyện từ thiện. Đức Phật dạy như vậy. That's what he says. Yes, but it's not for enlightenment. Không cách nào mà cái đó là mục tiêu chính để mà giác ngộ được. I have to give it to you. Okay. I mean, I think you don't know what it is. At the subtle level, when you cultivate, at the cultivators, okay. Let's say first stage Arhat or the Korean monk we saw the other day. Những ông sơ quả La Hán, thầy sơ quả La Hán mà trước mình nói chuyện đó. He still have desire for 5 kind desires, vẫn còn 5 cái loại dục. Yeah, he's advanced already, and he still have 5 desires. 5 desires for sound, âm thanh, sound, like in the movie theater, the good sounds, the sounds. Okay, this very subtle desire for sounds, desire for touch, desire for form, muốn thấy hình sắc. He wants to see things. Sơ, ngũ trần, ngũ trần, ngũ trần. The 5 dusts. In Buddhism, we call the 5 dusts, meaning the sounds, the sights, the smell, the fragrance. Ngũ trần đó thanh, hương, vị, xúc, sắc gì đó. Okay. Yes. Taste. Yes. This is like a desire for existence. No, the desire for, because you have, see, why is there such 5 desires? Tại sao nó có 5 cái loại ngũ dục, ngũ trần như vậy? Why is that? Does anyone know? Why is we naturally, even though you become wise and you are like a fine cultivator and everything, we still have these subtle desires. Nhưng cái người mà tu hành trình độ cao vẫn còn cái 5 cái loại dục này. Tại sao như vậy? Why is that? You're still a human being. What about dogs? They have desires for this too. Chó nó cũng có. Chúng sanh, living beings have these desires. Anyone? Does anyone know? Excellent. Because we have these sensors. Okay? We have these sensors. Our ears. When we have our ears, we always try to catch sounds. Cái lỗ tai khiến chúng ta khi nào cũng tìm cái âm thanh. We're looking for sounds, don't we? Yes? And when you meditate, we tell you to lower your eyes and close your eyes sometimes, because then you're not distracted by sights. Đức Thiền khuyên quý vị nên nhắm mắt lại hoặc để mắt để xuống để mà bớt bị cái chi phối với những cái hình sắc bên ngoài. Yes?
And then this taste, this desire for flavors. Yes? Don't you have desire for flavors? You sit there and say, my gosh, I haven't eaten pho for at least 2 weeks now. Thì không hai tuần mình chưa ăn phở, mình đi ăn thèm dễ sợ. I told myself, you know, the last 6 months, 6 tháng rồi, I told myself, I declared in class for several times, it's been like over a year I haven't tasted kimchi yet. You see that? So this natural desire for taste, for flavor, because we have these sense organs who are waiting to receive all this data. Thành ra cái vị con 5 cái ngũ quan đó nó chuyên môn, nó đang đợi, nó đang thâu thập những cái đó. So it's a very subtle form of desire because you have these sense organs. Is it clear? Nothing you can do about it. Mình có ngũ quan, từ đầu mình có muốn thâu thập những cái dữ kiện bên ngoài, thì bên ngoài nó kéo vào trong đó. Yes, question. So, going back to the Suragama Sutra. Yes. There was a conversation about Guanyin, talks about the way how Guanyin practice meditation, silent meditation. Yes. So there was the saying like by hearing, but not trying to translate the first sentence by even though it's hearing, but not attached or following what appear to the mind is. So it's just like let it go and not attached. Okay, the Guanyin Dharma door, you're referring to Guanyin Dharma door. Okay. Hôm nay hỏi về cái pháp Quán Âm. Why are you interested in it? Someone taught you Guanyin Dharma door? Or no? I watched the YouTube videos of For Shen Hua? You steal all the thunder out of all my Dharma talks. one of the ways to stay with that thought or Yeah, there's one very, very powerful meditation Dharma doors that I feel is the more powerful for a lot of people than Hoa Thổ. Ông này hỏi về cái pháp Quán Âm của Ngài Quán Thế Bồ Tát trong kinh Lăng Nghiêm đó, Ngài Tuyên Hóa Ngài giảng. Thì thầy nói cái pháp Quán Âm này là một pháp thiền mà nó đối với thầy nó còn mạnh hơn là cái pháp tham thọ đầu nữa với rất nhiều người. Okay, because the Guanyin is verified by the sages. Là tại vì những cái vị thánh nhân đó, in that sutra, Surangama Sutra, the 25 sages was asked by the Buddha to explain to us what Dharma door they used to become enlightened. Trong kinh đó có một cái chương là có 25 vị thánh nhân Bồ Tát đó, we're talking 25 great Bodhisattvas. Okay, 25 vị đại Bồ Tát này. Thì Đức Phật mới hỏi là how did you become, the Buddha asked, how did you become enlightened? What method do you use to become enlightened? Thì Đức Phật mới hỏi là quý vị á, như là hỏi các con dùng phương pháp nào để mà đắc giác ngộ? And so all five of them relate to him their methods. Thì 25 vị đó Bồ Tát đó, đại Bồ Tát mới nói. For example, Great Strength Bodhisattva said, Ngài Đại Thế Chí Bồ Tát nói là niệm Phật. He says, I recite Buddha's name, that's how I became enlightened. Con niệm Phật. Okay. Some Bodhisattva says, I concentrate in the breathing. Còn người Bồ Tát khác nói là con quán hơi thở. Okay, so he will do the same thing Hinayana taught như bên Nguyên Thủy dạy đó. Ta quán hơi thở, thì con thấy breathing in and breathing out. Okay, until the breathing becomes nothing, and he became enlightened. Okay, thành ra ngài quán hơi thở cho đến khi hơi thở nó biến mất luôn, nó không còn gì hết. Thì ngài đắc giác ngộ. It's not the Hinayana Dharma door, by the way. Hinayana Dharma door does not have that. Okay, they only count the breathing and that's it. They don't go far enough.
bên nguyên thủy ta còn quán hơi thở, người ta không đi đủ xa, đủ từng lớp để có thể thấy nó không được. It became empty. The breathing becomes empty. Okay. And then when Yin's turn comes around, rồi có and so some people use the eyes to contemplate an object. Có người thì muốn quán một cái vật. They look at the eyes and they use the eyes to look at let's say a statue. Người thì nói chẳng quán cái tượng, okay, or an image, okay, or a dot, and so on, or a Sanskrit character, hoặc là quý vị quán nhìn mắt để mà quán cái chữ Phạn, the An character or the Om character and all those things. They use various methods to do that. And finally, Guan Yin says, I contemplate the sound. Rồi cuối cùng Ngài Quán Thế Bồ Tát có nói là con á, dùng quán cái âm thanh, quán âm để mà giác ngộ. And so in the end, the Buddha asked Manjushri Bodhisattva, cuối cùng Đức Phật mới hỏi Ngài Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát, because he is the wisest Bodhisattva. He's actually a Buddha already. Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát thì đã thành Phật rồi. Actually, he's the teacher of Shakyamuni Buddha. Thực ra Văn Thù Sư Lợi là thầy của Thích Ca Mâu Ni. Now he appeared as a disciple of Shakyamuni Buddha to assist him. Bây giờ dạy Thích Ca Mâu Ni thành Phật rồi, bây giờ hiện ra làm đệ tử Thích Ca Mâu Ni, ủng hộ Thích Ca Mâu Ni. Okay, and so Shakyamuni Buddha asked Manjushri Bodhisattva, Manjushri, 25 methods are just too many for us, for my disciples. Could you tell us which one you think is best for my disciples? Phật mới nói 25 phương pháp khác nhau này nó nhiều quá, khó mà tu lắm. Thành ra Ngài muốn con chọn phương pháp thiền nào mà tốt nhất cho cái cõi chúng sanh, trong cõi ta bà này. And this world, what is the best one right now for living beings? And Manjushri, without anyone, without hesitation, Guan Yin Dhammador is the best. Ngài Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát mới nói rằng bạch Như Lai, pháp quán âm là pháp môn mà thích hợp nhất cho chúng sanh trong cõi ta bà này. Those of you who may have been meditating, những người học pháp thiền, have you heard of the Guan Yin Dhammador? Có ai nghe được pháp quán âm không? Anyone besides Bosco here? Anyone heard of Guan Yin Dhammador? Yes. Yeah. So Master Shin Hoa explained that Guan Yin Dhammador, Ngài Tinh Hóa mới giảng cái pháp môn quán âm đó. But his explanation is not that detailed. That's why when Bosco asked the question, he's not clear about what he's asking about. Nhưng đều cái phương pháp, cái cách mà Ngài giải cái phương pháp quán âm đó nó không có rõ. Cái ông đọc ra ông không hiểu. Okay. So you see, if you meditate, there's lots of meditation methods. Thành quý vị thiền có rất nhiều phương pháp có thể thiền được. And one of the best ones for us is the Guan Yin Dhammador. Và một trong những phương pháp mà tốt nhất mà quý vị có thể dùng thiền là pháp quán âm. So what do you do? What do you do? Nghĩa là sao? I'm not going to transmit it to you tonight. Because that's top secret. You notice that no one teaches this Dhammador. No meditation teacher teaches it. You notice that? Các vị để ý không ai có thiền sư là dạy pháp thôi. Am I correct? You hear breath counting, nghe nói dạy quán hơi thở. You hear reciting Buddha name, niệm Phật. You hear about, hoa thổ, tham thọ đầu. You hear about, about tantras, like Tibetan, nghe về niệm chú này nọ. But no one teaches you about Guan Yin. Không ai dạy về quán âm. Why is that? Beats me. I don't know why. But very few people teach it because no one really understands how to do it. Ít người mới hiểu nó. And Master Shora is very kind. He began to elaborate on the actual methodology itself.
So you can go back to the Shurangama Sutra to investigate it. Thì quý vị muốn trở về cái phần Kinh Lăng Nghiêm đó, I think it's either volume 5 or volume 7, I don't remember anymore, it's been a long time, it's been a while. No, it's in Shurangama Sutra, not that. Yeah. Only in the Shurangama Sutra I know in English that way he explains it. Okay. Cái vị muốn nghiên cứu pháp đó tới cái sách cái chú thích của kinh Thủ Lăng Nghiêm á, mình nghiên cứu. And he explains it's not that complicated. Okay, thì ra không có rắc rối gì đâu. It's the starting point. Cái bắt đầu cái vị là you recite something. Cái vị tụng. Okay. And the One Yin Dhammadeva is contemplating the sound. Okay, quán âm có nghĩa là the actual technical term for that methodology is called phản uẩn uẩn tự sinh. Phản văn văn tự tánh. Phản văn văn tự tánh. Phản uẩn uẩn tự sinh. Okay. You return the hearing. Okay, to listen to your self-nature. That's what the technical term for the methodology is. Có nghĩa là cái gì nghe ngược lại cái tính nghe quý vị để mà lắng tai nghe cái từ tính của mình. Is it clear? That's it. That's all you have to understand. Huh? Last part? Phản uẩn uẩn tự sinh. There you go. Korean. Okay. Chinese. Phản is to go back, to go the opposite direction, to return. Uẩn, the hearing. To hear. Uẩn. Second one is to hear. Tự sinh, your self-nature. You return the hearing to listen to your self-nature. That's clear to me, isn't it? Are you stupid? What? No, this is very important. Dhammador is fair. You ask the question. It's just I don't know how to answer it. That's all. What? So what happens is this is what happens. When you hear, you listen, what are you doing? You go outside. Oh, she's speaking. Lúc quý vị nghe đó, quý vị chạy ra ngoài, right? You're going out of your ear, aren't you? You say, there's a noise over here. Okay? The whispering in Espanol over there. Họ đang nói là xì xà ting. Okay? And the man is complaining the leg hurt too much. Cái ông ngồi chân đau ấy. Okay, so you go to the sound, aren't you? Don't you? That's what you do when you're here. This is what we do naturally. When there's a sound, we go there. Gọi là có âm thanh quý vị chạy ra, right? Same thing. So this is what happens to us naturally. Tự động có âm thanh quý vị chạy ra ngoài lập tức, right? A car just drive by, just drove by. Một xe mới đi ngang qua. You can hear the sound. Okay, so you jump right. You sit here and your mind is over there. Can you see that? That's what happens constantly. Cái gì càng ngày khi xảy ra như vậy, right? The whole day. Folks, the fact I explained to you at this point is worth my annual lecture because that's the secret of your nature of your ignorance. You constantly are going outside of yourself. Chạy ra ngoài, bị nó kéo ra ngoài. You are pulled away from yourself. Yes? They pull you away from your ears, from your body, outside.
So far so good. That's the nature of our makeup. Chúng ta hoạt động như vậy. Your mom never told you, hả? Anna? Không ai kể. So when we practice, vì vậy khi mà quý vị tu đó, instead of, so you recite something, okay? Now you recite. Let's say you say One Yin Pusa or Amitofo. Can you say the Buddha's name, by the way? Quý vị chỉ cần tụng. It could be a mantra, có thể một cái thần chú. Could be anything when you recite. It could be say like Master Yu Hua is the greatest bodhisattva there is. Okay? Anything. What's so funny about it? Okay? Just say you recite the Buddha's name. Chẳng hạn cái gì niệm Phật. Okay? When you recite Buddha's name, then what happens, you pay attention to the sound you're making. Quý vị đang niệm như vậy để quý vị chú tâm tới cái âm thanh quý vị đang tạo ra. So far so good. So what happens is now you pay attention to your own recitation. Thành quý vị đang làm cái công chuyện quý vị đang làm trong tu này. When you meditating, you say Amitopho, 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 Amitopho. Okay, so you listen to the sound you're creating. That's what you're doing. So far so good. I'm describing very precisely what happens you're supposed to be doing. Thầy đang mô tả cái vị rất chính xác cái gì quý vị phải cần làm cái gì khi tu pháp môn này. You listen your own recitation. That's called phản vấn. Cái đó là mới phản văn. Meaning that instead of listening to the sound out there, you listen to your own sound. So far so good. You don't pay attention what everyone else is reciting. No. You only pay attention to your own sound. Is it clear? Như vậy tụng chung cái nhóm niệm Phật đó, ai cũng niệm Phật hết, quý vị không cần biết, quý vị chỉ cần nghe cái âm thanh mình niệm thôi. So what happens? You only concentrate on your own sound, your beautiful sound that your voice is making. Yes? So far so good? That's the starting point. Đã bắt đầu như vậy. Does it help? The thing is, my question is, even though we recite like Guan Yin Pusa, Yes. we still kind of create a thought about Guan Yin Pusa, and that we also follow. No, you don't care. You want to concentrate on the sound. So anything else you ignore. That's a good question. Guan Yin Pusa, when I recite, there's some kind of association. Yes. You know? Yes. And then, isn't it also like in my mind is also Yes. It's natural. like you externalize it. Yes. Follow it. Yes. The image comes to mind. Oh God, this guy, he has a hard time explaining English. Okay. Ông nói là khi ông niệm Quán Thế Bồ Tát thì có cái hình, một cái sắc là Quán Thế Bồ Tát hiện ra trong óc của ông. That's natural. You know, some people are visual. You know, like you talk to certain people about Phở, they immediately see a picture of a tô Phở right in front of them. That's called visual people. Yes or no? So it's natural. Thành có những hàng người ta gọi là ta thích cái hình sắc, ta nói một cái gì mà là ta một những cái hình nó hiện ra ngay cái mắt người ta. So it's okay. So what you do is it doesn't matter. All the other four sense organs, whatever comes, the sight or whatever you see in the eyes, or thought arises, whatever you ignore them. You only concentrate. Whatever comes, you ignore. You throw everything, you ignore everything. You only concentrate on the sound. Amitopho, One Yin Pusa, One Yin Pusa, One Yin Pusa. You only look at this, but actually you're not paying attention as you open your eyes. Khi quý vị mở mắt ra đi nữa, mà lúc mình niệm cái quan âm này là quý vị không có chú ý những gì nữa. One Yin Pusa, One Yin Pusa. Eventually you don't even register through your eyes anymore. Quý vị làm như vậy tự động, cái mắt nó không thấy gì nữa. You become blind.
You look and yet you're not seeing. And then naturally all the 4 sense organs stop registering. That's the first state. Điều đó là cái vị sẽ tới cảnh giới là những cái giác quan kia nó ngừng thâu thập vào. You are no longer agitated. You are no longer being pulled out of your self nature. Lúc đó cái vị không bị nó kéo cái ra khỏi cái bản tính của cái vị. Got it? That's what you want to go to. Does it make sense? And through repetition, okay, and you constantly, very simple, it's very powerful Dharma door. Cái pháp này rất là hữu hiệu. Chỉ ngồi, you should try it later after we're done in about 5 minutes. Okay, 5 phút mình xong, quý vị có thể ngồi đọc, you do Hoàn Yin Pusa or whatever you want. One form Buddha. One form Pusa. One form Pusa in Korean. Yes. Yes. Tibetan? No, not for Vietnamese. We don't give them to the Tibetans. You have too many Dharma doors already. We say from ourselves. No, I'm kidding. The Tibetans, I don't think they have this. They have different approach. They contemplate this consciousness and all those things, which it's much harder. The way they go about it is much harder than the one you. Yes. Khi mà con ngồi thiền để định tâm thì có một lúc có một khoảng thời gian là con ngồi thiền mà con tưởng tượng ra cái hình của Phật, tưởng tượng ra cái hình mắt mũi thế nào, hoặc là hình của Quán Âm như thế nào, thì cái ngay tâm tinh này rất nó nặng mà con thấy khó chịu. Sau đó là con không dám mà quán gì, thì con không quán. Thì con tự con mày mò thôi chứ không có mà hướng dẫn ra. Thì con thấy những trạng thái vậy con thấy nặng quá. Ngay cái tâm tinh này rất là con bỏ con không dám. Ai dạy bác cái phương pháp đó? Ai dạy bác cái phương pháp đó? Ai dạy? Tự đọc sách thôi. Con tự nghĩ. Sẽ coi. Con nghĩ rằng để mà tâm mình không bị tán loạn thì mình phải định vô cái gì, mình phải trụ vô cái gì, vô hình Phật, mình tưởng tượng ra cái hình Phật thì lúc đó cái tâm của mình nó sẽ không bị tán loạn nhưng mà nó rất nặng. He says he says when he practiced meditation before, he decided he need to anchor his mind on something. So he used his mind to conjure up an image of, let's say, Bodhisattva, Buddha in front of him, so you could see the whole picture, okay, clearly. But then when that happens, here it's become so heavy that he was scared, so he didn't know what to do, so he stopped meditating. Okay. When you practice meditation, you need to follow a method. Chứ quý vị thiền, quý vị nên theo một cái phương pháp mà tu luyện. You should not make up new methods. Quý vị không cần phải chế phương pháp mới. There's no need at all, because all these the most important thing is to follow the method of someone who has succeeded. Cái quan trọng nhất là quý vị chọn cái phương pháp mà một người đã thành công rồi. So he or she knows how to guide you. Thành cái người đó nó có thể giúp quý vị được vượt qua những cái trở ngại. Okay. So for example, because he decided to use contemplation and image. When bác quyết định là bác quán cái hình sắc. Okay. And when that he successful was able to do that, sau khi quán được ấy, he didn't know what the next thing should be doing. He should be doing. They không biết á, bước sau là bước gì. Thành hoang mang. Tại vì không có biết cái phương pháp rõ ràng. And because he doesn't have a clear idea of what the methodology is about.
in the One Yin Dharma Door, cái phương pháp Quán Âm này á, the Buddha is very precise. Đức Phật nói rất rõ ràng. He says, when you use the Kuan Yin Dhamma Door, you start this, and the next state is this, the next state is that, the next state is that, and so on and so on and so on and so on until you become enlightened. Nó quý như vậy đó. Trong kinh này Đức Phật nói cái pháp Quán Âm này, cái vị bắt đầu là như vậy. Ok, ngài Tuyên Quang không giảng rõ ràng bắt đầu như thầy giảng như cái vị đâu. Master Shenhua, the way he explained it in that sutra is not as clear as the way I explained it to you right now, just a while ago. Okay, but he explained the phases, the stages of this method that you will go through as you progress. Nên cái quý nhất là trong kinh đó, các ngài giảng cho chúng ta biết, mô tả rất rõ ràng những cái cảnh giới mà quý vị sẽ đi qua. So that if you do it right, you know you're on the right track. Vì nhờ như vậy và quý vị biết rõ ràng mình không lạc đường. Cho nên bác không có ai chỉ đường hết, thì bác tới cái đó xong kẹt cứng. Okay, if you don't have such a overview of the methodology, then you'll be stuck. Có khoảng thời gian tôi ngồi thiền tự nhiên nó nhẹ, giống như nhẫn nhấc bóng con lên, rồi cái con sạo đó tôi cũng bỏ, và tôi không thiền nữa. Or he says once he was meditating, and then all of a sudden he felt so light, as if he was levitating, and he was so scared, as if he was someone lifted him up in the air. He was scared. He stopped. Okay. Nghe trên mà cái thầy giảng trên cái internet, thành ra con nghe theo rồi con tự mò mẫm làm. Đầu tiên á thì những cái thầy giảng thiền á thì mình quá hơi thở, ý dẫn khí, tức là ý mình đưa cái khí từ lỗ mũi mình xuống dưới đan điền, thì khí sẽ xuống dưới đan điền, rồi mình thở ra. Thì con làm như vậy để mình dẹp, thì tôi đúng là mình khí dẫn khí thì mình đưa khí xuống tới cái đan điền và dẫn ra được. Sau đó còn mới nghĩ tại sao mình không kết hợp thì tịnh là một câu niệm Phật luôn, hít vô A Di, thở ra là đà. Thì khi mà con hít thở con niệm gì đó thì con cảm thấy như vậy là tâm mình nó cũng bị động, tức là cái ý mình, cái tâm mình vẫn phải đi theo cái hơi thở, thành ra mình cũng bị đàn. Thành ra con mới đổi lại, bây giờ con niệm Phật, con ngồi thiền con niệm Phật, nhưng mà cái niệm Phật niệm trong tâm và cái lỗ tai mình nghe lại cái âm thanh của mình niệm, thì con thấy là như vậy thì nó tốt hơn, tức là tâm mình không bị động mà lỗ tai mình nghe được cái tâm mình. Thì trước đây thì con đang ngồi thiền thì con niệm như vậy đó. Thì con cũng không biết, bây giờ thầy nói mình phải ngồi thiền lắng nghe cái tự tánh của mình, có phải là lắng nghe lúc đó mình coi có cái phải là lắng nghe cái chân tâm của mình có những dòng tâm mình nổi lên hay là không. Như vậy nó có khác với lại cái con này niệm Phật, con thiền con niệm Phật mà con lắng nghe là cái âm thanh niệm Phật của mình. So he said he went through a lot of Buddha recitation methods, and he tried this and he tried that, and he combines this and combines that, and he figures out this, he figures out that, and he keeps on changing. He doesn't know what to do, and that's because he researched the information on the internet, listened to how the various teachers applicate they should be recited in Buddha's name, and in fact the reality is that many monks and many teachers teach different variations of reciting Buddha's name. Thì ra mấy thầy mấy cô mọi người dạy cách niệm Phật khác nhau tí xíu. Okay, and it's all nonsense, đều toàn kiếm chuyện làm chuyện rùa bưu không à, because
because they don't know what they're talking about. Họ không biết nói gì đó, nói tầm bậy, ý dẫn khí dẫn ý dẫn khí dẫn huyết này nọ, thì cái đó là chuyện tầm bậy. So for example, there's a Taoist model where it says the will pull in the chi, which will pull in the blood. That's for the Taoists. It's not for the Buddhists. Okay, cái pháp là pháp của người Đạo giáo, cái gì bên người Phật giáo coi pháp là làm cái gì. Okay, we don't need to worry about those issues. It's not necessary. Cái đó nó không quan trọng. Thành ra cái gì cái nghiên cứu mấy chuyện tầm bậy trên internet này nọ mà không theo cái tông á thì nó phiền lắm. So what happened, I recommend to all of you is that instead of doing research on the internet, instead of reading up on all those things, I would rather follow patriarch's method and how to do it. Chủ trương thầy ấy, là quý vị nên theo một cái vị tổ sư mà ta dạy niệm Phật ra sao, chỉ làm vậy thôi. Ok, thì như vậy nó khỏi đỡ tốn thời giờ, nó khỏi bị cái sự hoang mang. That way you will not waste your time and you will not be confused, because what happens in meditation, thực Phật là khi mỗi lần quý vị thiền, you will run into problems. Quý vị sẽ gặp vấn đề. That's when meditation begins. Lúc đó thiền mới bắt đầu. Meditation begins after you run into problems. Thì cái điều muốn làm gì làm, từ khi bắt đầu mà gặp vấn đề rồi mới là bắt đầu gọi là thiền. Còn nếu mà thiền mới cứ ngồi niệm Phật hoặc là niệm chú, you decide the Buddha's name, or you do your breathing, or you bend your legs and you have no problems, it's not meditation yet. It's just training. Okay? Người gì mà chưa gặp vấn đề hết, cái đó chưa phải là thiền, cái đó chỉ là huấn luyện chơi cho vui vậy thôi. And because when you run into problems, that's when you need to get help in how to solve these issues. Because meditation has a lot of obstructions. Cái việc thiền đúng đó, nó có rất nhiều cái chướng ngại. From small to big, chướng ngại nó vừa nhỏ hoặc là rất là lớn. And if you don't have help in resolving these obstructions, còn nếu quý vị không được giúp đỡ để mà giải quyết những cái vấn đề chướng ngại này đó, you are stopped dead in your tracks. Quý vị sẽ bị kẹt cứng, không thể nào tiến bộ được nữa. If you are stopped dead in your tracks, meaning that it means that you could continue to meditate for 20 years and you will get nowhere. 30 years, 30 lifetimes. Vì có thể tiếp tục thiền 20 năm nữa, 40 năm nữa, 50 năm nữa mà không giải quyết những vấn đề này là không đi tới đâu hết. Okay, for example, for this year, hàng năm này, and an interesting one of you has an interesting what is called state. Hàng năm này, một trong người trong nhóm quý vị đó, right here in the temple, the person has a very interesting state. Có một người gặp một cảnh giới rất là hay. Okay, if you were to ask most meditation teachers, nếu quý vị hỏi đại đa số, thì nó nhấn mạnh chữ đại đa số nhỉ. I always stress to you, the great majority, the overwhelming majority of meditation teachers, they would say, stop. Something is wrong. Khi hỏi đại đa số những vị thiền sư, người ta sẽ nói ngừng lại đi, không nên đi nữa. You go find something else. Tu cách khác đi. Okay? Because this is not good. Cái này không phải là chuyện tốt. So you stop dead in your tracks, quý vị sẽ bị chặn lại. Okay? And now you start over, bắt đầu lại. And you know what? In the future, the same problem arises again. I don't care whatever method you use. Whether it's one yin, whether it's contemplation of breath, whether it's whatever, hoa thổ, same exact thing. Từ khi mà cái gì trong tương lai cái gì đổi pháp môn, cái gì đầu tư tham thờ đầu chẳng hạn, hoặc là tu quán âm hoặc này đó, ok, one yin,
Có thể có như you have problems. The same problems will arise again with this particular person. And you go and ask the teacher and say, this is not good. Okay, change your method again. Tôi hỏi ông thầy nó thay đổi đi con. Okay. Because your teacher does not understand meditation. Tại vì ông thầy không hiểu cái thiền, thành chỉ là vậy. Ông thầy là người đang chặn cái gì lại. Your meditation teacher are stopping you. No one else. Because your meditation teacher doesn't know how to solve this problem. Tại ông thầy không biết cách giải cái vấn đề này. So let me tell you, tonight's message is very important. You need to find the proper methodology. Thứ nhất, quý vị phải chọn một pháp môn. Okay? That methodology comes from your master. Cái phương pháp đó được ông thầy dạy. Trust me, you don't want to create your own method of meditation. Thì nhắc quý vị không cần phải chế cái phương pháp thiền. It's not necessary. Why not? Tại sao như vậy? Because when you run into problems, who's going to help you solve the problems now? Tại khi quý vị mà thiền mà đúng á, thì sẽ gặp vấn đề. Ai giúp quý vị bây giờ? You want to choose someone who has a method that he has successfully accomplished already. Muốn chọn thầy mà đã tu xong cái pháp môn đó rồi. Tại vì tới hỏi gì không biết trả lời thẳng băng hết, không có gì mà ngại. Cái cách gì mà chẳng cũng được hết. Okay? So far so good. Very important. Don't waste your time. Don't invent things. Không cần phải chế gì hết nữa. Okay? So bottom line, when you meditate, follow someone who is experienced. Quý vị thiền nên chọn một người thầy có kinh nghiệm mà đi theo họ. That's the safest route. Cái đường mà tốt nhất là chọn cái đó. Okay? Alright, any question? Ai thắc mắc gì không? It's critical. If you meditate and you're not making progress, you have no problems. Những quý vị thiền, mỗi năm quý vị tới cái chỗ đó 2 tuần quý vị ngồi thiền, sung sướng, thoải mái, dễ sợ, phải không? You take 2 weeks off for vacation, you go to a certain meditation place in San Diego and you sit there and you say, wow, this is so wonderful, I feel so good. I'm recharging my batteries every year. What does it mean? Không đi tới đâu hết. Đang dậm chân tại chỗ. It means that you are making no progress whatsoever. Okay, you're wasting your life. Quý đang phí thời giờ của quý vị. I'm serious. Why would you want to spend year after year doing the same thing over and over again? What for? Để làm cái gì? When you meditate, you're supposed to have problems. Thiền phải có vấn đề. Better believe it. You will have problems. And that's when you need to depend on an experienced teacher. If you keep on going on your meditation, I don't care how often you meditate. Cái vấn đề không phải quan trọng mà là cái việc cần thiền bao lâu. The problem is that the real issue is that when you meditate, you're supposed to enter issues that you need to go back to your teacher or your instructor and say, I have this problem. What should I do? Cái thiền như vậy thôi quý vị. Quý vị tu hành is not meditation. You can do Tibetan, you can do Vietnamese, whatever. You can do smiling, whatever. I don't care. Okay? Quý vị cười cũng được, quý vị mỉm cười, quý vị khóc cũng được. You can cry all you want. I don't care. Okay? But if you do that properly, if you smile, if you scream, if you cry, you should have problems. Chắc chắn thì phải có vấn đề. Then you're supposed to go see your teacher and say, okay, I've been crying all day now. Now I have this problem. What do I do? Nói thầy, con khóc cả ngày rồi. Bây giờ nó vì cái vấn đề nó đổi khác, thì còn làm sao bây giờ? You told me to cry. I've been crying all year now. Con thầy dạy con khóc cả năm rồi. Bây giờ con có vấn đề khác, con làm sao con giải quyết bây giờ như thầy?
Thầy dạy con cười. You taught me to smile. I've been smiling for 10 years now. Con 10 đã mỉm cười đến 10 năm trời rồi. Bây giờ con tới cái vấn đề này, làm sao con giải quyết cho thầy? How do I solve it? You tell me to sit there and watch my first thought. Now I have this problem. How do I solve it, Master?